为寻得先祖萧玄，萧炎一路过关斩将，决定击杀二人，以绝后患。正惜就在萧炎即将斩杀魂力時，天幕第二草半聖級別的能量體襲擊，危在旦夕。Thời gian qua đi, không lâu sau, ở bên ngoài thiên mộ, bây giờ đã tập trung rất nhiều cường giả tới từ các thế lực chờ đợi người của bên mình ra ngoài. Vừa chờ đợi, mọi người cũng thảo luận vô cùng sôi nổi, tất cả đều mong thiên tài của tộc mình đi vào đây thuận lợi đột phá. Và rốt cuộc, sau một đoạn thời gian, cánh cửa kia cũng xoay tròn rồi từ từ mở ra, lần lượt từng người vui vẻ đi ra ngoài. Chẳng mấy chốc, từ bên trong đó, từ từ thân ảnh Huân Nhi cùng Tiêu Viêm đã chậm rãi đi ra rồi tiến về phía Thông Huyền trưởng lão. Ngay lập tức, Tiêu Viêm cũng liền chấp quyền hành lễ trước vị trưởng lão kia. Phía đối diện, nhìn hai người Huân Nhi an toàn, thậm chí còn có đột phá, Thông Huyền trưởng lão vui mừng, ông vô cùng tán thưởng, nhất là với Tiêu Viêm. Tuy vậy, ngay khi hai người đi ra chẳng được bao lâu thì đột nhiên từ trong cánh cửa kia, thân ảnh hai tên hồn nhai và hồn lệ đột nhiên bị ném ra. Sau khắc đó, nhìn hai tên kia mặt đã tái nhợt, cũng bởi vậy, chứng kiến hai tên kia nằm im trên mặt đất, một tên người của hồn điện hốt hoảng ngay lập tức chạy đến bên hai người hồn nhai và hồn lệ xem xét. Một lát sau, hắn giật mình khi kiểm tra thì phát hiện hai thiên tài của tộc mình đã bỏ mạng. Đến đây, hắn ta không bình tĩnh được nữa, ánh mắt độc ác liền hướng về Tiêu Viêm, trên miệng không ngừng gọi tên của anh ấy. Thấy vậy, Tiêu Viêm thản nhiên đáp: "Tiền bối có gì cần chỉ giáo?" Nghe thấy tên kia đáp: "Lấy mạng đền mạng." Lời lão vừa dứt, tay lão vung lên, xiềng xích màu đen trực tiếp phóng về phía Tiêu Viêm. Đối diện với nó, Tiêu Viêm liếc nhẹ, bàn tay khẽ vung lên, anh ấy lập tức đón được sợi xích. Ngay sau đó, hỏa diễm đỏ rực lập tức theo sợi xích lao về phía đối thủ. Thấy không ổn, tên kia lập tức gia tăng năng lượng. Tích tắc sau, chỉ thấy ở giữa sợi xích, hai luồng đấu khí mạnh mẽ đối đầu rồi nổ tung, toàn bộ những sợi xích vỡ nát, lão già kia bị đẩy ngược lại. Làm xong, Tiêu Viêm lạnh lùng nhìn tên kia quát: "Lão già, làm người đừng nên mặt dày như vậy chứ." Lời anh ấy vừa dứt thì bên cạnh, Thông Huyền trưởng lão cũng nói: "Hồn Lâm, đây là cổ giới, đừng càn rỡ như lúc còn ở hồn giới của các ngươi. Người của hồn tộc ta bỏ mạng ở đây, các ngươi không tránh việc bị liên quan đâu. Tiêu Viêm, theo chúng ta về hồn tộc, nếu không phải ngươi làm, chúng ta sẽ không làm khó ngươi." Nghe vậy, Tiêu Viêm phì cười một tiếng đáp: "Thật hoang đường." Nói xong, Huân Nhi ở bên cạnh đã lạnh lùng tiến về phía lão hồn lâm kia quát: "Ngươi cũng biết thêm mộ nguy hiểm trùng trùng, hai tên kia bỏ mạng là điều bình thường, các ngươi có bằng chứng Tiêu Viêm lấy mạng không? Còn nữa, trong thiên mộ, hai người hồn nhai đã từng âm thầm ra tay ám hại mấy người chúng ta cần lời giải thích." "Hồn Lâm, những lời Huân Nhi nói đều là sự thật sao?" Nghe vậy, tên hồn lâm không đáp, hắn chỉ hầm hề quát: "Tên nhãi Tiêu Viêm, người nhớ kỹ cho lão phu, mối thù của hai người hồn nhai, hồn tộc ta chắc chắn sẽ trả đủ. Lời của hai vị ta sẽ nhớ kỹ trong lòng." Nói rồi, Tiêu Viêm nhìn về phía trước thì thấy lão gia hỏa kia đã ôm theo hai tên hồn nhai và hồn lệ bay đi mà không dám quay đầu lại. Nhìn hai đạo thân ảnh dần đi xa, Tiêu Viêm bây giờ mới quay đầu lại thì không thấy những người bạn của mình chờ ở cửa ra thì liền nhíu mày lẩm bẩm nói: "Không có ai ở đây sao? Hay Tinh Vận Các đã xảy ra chuyện gì?" Và tất nhiên, Huân Nhi cũng thấy kỳ lạ, cô lập tức quay sang bên cạnh hỏi: "Thông Huyền trưởng lão, không biết mấy người tiểu y tiên đâu rồi? Sau khi các ngươi tiến vào thiên mộ thì bọn họ đã rời đi, nhưng lại không nói rõ đã xảy ra việc gì, chỉ nhắn cho ngươi sau khi ra khỏi thiên mộ thì quay về Tinh Vận Các ngay. Sợ rằng đã có chuyện gì đó xảy ra, chắc huynh không ở lại cổ tộc quá lâu được, muội có muốn đi cùng huynh không?" "Huân Nhi, gần đây trong tộc có đại sự, sau khi bàn bạc, trưởng lão viện đã quyết định ngươi không thể rời khỏi cổ giới." "Thông Huyền trưởng lão, có việc gì thì ngài cứ nói đi, ở đây không có người ngoài. Linh giới đột nhiên đóng cửa rồi, chúng ta đã đi điều tra thì thấy tộc này như hoàn toàn biến mất vậy. Khó trách lần thiên mộ mở ra này lại không có người của họ, có khi nào linh tộc gặp phải nguy hiểm không? Muốn ép họ đến bước tự phong bế không gian như vậy, dù là cổ tộc chúng ta cũng không làm nổi, cũng vì chuyện này chúng ta phải đề phòng, tiểu thư không thể đi được. Huân Nhi, nếu bây giờ không đúng lúc, vậy muội cứ lại cổ giới đi, đây mới là nơi an toàn nhất." "Nếu vậy, Tiêu Viêm ca ca nhất định phải cẩn thận một chút, thù hận của huynh và hồn tộc đã càng lúc càng sâu, không biết được lúc nào bọn họ sẽ phái ra cường giả chân chính. Tiêu Viêm tiểu hữu cứ ở cổ giới nghỉ thêm một đêm nữa, đợi đến ngày mai, cổ tộc chúng ta sẽ đưa tất cả mọi người ra ngoài." Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu, cứ thế cảnh tượng cũng nhanh chóng qua đi. Không lâu sau, khi màn đêm buông xuống, dưới ánh trăng tròn đang lơ lửng trên bầu trời, Tiêu Viêm và Huân Nhi bây giờ đã gặp nhau lần cuối trước lúc rời xa. Nhìn nữ nhân xinh đẹp trước mắt, Tiêu Viêm ngậm ngùi nhìn nàng nói: "Huân Nhi, có chuyện này cần phải nói với muội." "Là chuyện của Thải Lân sao? Muội biết việc này từ bao giờ?" "Phải biết được tin tức về huynh thì muội mới an lòng được, bởi vậy ta đều biết mọi thứ. Nếu muội đã biết tất cả, ta lúc trước muội cũng có chút tức giận, nhưng bây giờ ta đã nghĩ thông suốt rồi." Nghe vậy, Tiêu Viêm rốt cuộc cũng cởi được nút thắt trong lòng, anh ấy liền giang tay ra rồi ôm chầm lấy Huân Nhi vào trong vòng tay của mình. Dưới ánh trăng, hai đạo thân ảnh dính sát lấy nhau, tựa như muốn hòa tan vào cùng một chỗ vậy.
Một hồi lâu sau, cả hai mới buông tay nhau ra. Đến đây, Huân Nhi mới nhìn Tiêu Viêm vẻ thẹn thùng, nàng liền nhắc nam nhân kia phải cẩn thận, lần trở về này rất có thể sẽ gặp phải nguy hiểm. Và tất nhiên nghe xong, Tiêu Viêm cũng gật nhẹ đầu. Cũng đúng vào lúc ấy, đột nhiên từ đâu, thân ảnh Cổ Nguyên lại xuất hiện rồi đi về phía hai người. Thấy ông, Tiêu Viêm liền chấp quyền hành lễ, còn Cổ Nguyên, ông chậm rãi bước tới rồi hỏi: "Các ngươi đã gặp Tiêu Huyền rồi?" "Đúng vậy, ta đã gặp. Ta cảm ứng được huyết mạch lực trong cơ thể ngươi, nói vậy chắc nó chính là phần cuối cùng của Tiêu tộc." Cổ Nguyên tìm bối, không có cách nào để giải thoát cho tổ tiên của ta sao? Nghe nói thiên mộ là thứ do một vị đấu đế sáng tạo ra, muốn phá vỡ quy tắc của nó, có lẽ ngươi ít nhất cũng phải đạt đến cảnh giới này. Trên thế giới này thật sự có đấu đế tồn tại sao? Điều này thì đâu có ai biết được, đến cảnh giới đó họ như những vị thần vậy. Ngày mai ngươi sẽ lên đường rời đi, phải cẩn thận một chút. Cổ Nguyên tìm bối, ngài đoán biến cố lần này của linh giới là do ai đó làm hay thiên tai? Chúng ta cũng không rõ việc này lắm, nhưng ta nghĩ họ đã gặp phải rắc rối lớn. Tuy nhiên, nếu là do thế lực nào khác thì rất khó, cho dù cổ tộc cũng không thể. Vậy nếu là do hồn tộc thì sao? Nếu muốn ép linh tộc đến nước này, chắc chắn hồn tộc sẽ phải huy động nguồn lực rất lớn, chúng ta chắc chắn sẽ biết được. Mà thôi cũng muộn rồi, ngươi nghỉ ngơi sớm đi, sáng sớm mai còn phải lên đường. Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu rồi liền hành lễ, cứ thế mà đêm kia cũng qua đi. Không lâu sau, tất cả bây giờ đã có mặt để chào từ biệt với Tiêu Viêm. Lần này tiễn biệt anh ấy có rất nhiều người, thậm chí còn có cả đối thủ của anh ấy. Trước khi anh ấy đi, cái tên Dược Tinh Cực của Dược tộc đưa cho Tiêu Viêm một tấm thiệp rồi nói: "Đây là thiệp mời tộc điển của Dược tộc, người cứ đưa nó cho Dược Trần lão, ta sẽ tự hiểu." Tiếp nhận chiếc lệnh bài làm từ phỉ thúy này, Tiêu Viêm nhìn chằm chằm Dược Tinh Cực trong chốc lát, cũng không trả lại nó mà đem nó thu vào nạp giới, sau đó hơi chắp tay nói: "Đa tạ. Lần này không thể tỉ thí luyện dược thuật với ngươi, hy vọng sau này còn có cơ hội." Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu rồi quay sang Huân Nhi nói: "Huân Nhi, đến lúc rồi, ta phải đi đây." "Ca ca bảo trọng." Lời nàng vừa dứt, chỉ thấy Tiêu Viêm mỉm cười rồi gật nhẹ đầu với nàng. Sau đó, anh ấy cũng không chậm trễ mà xoay người phóng đi. Chẳng bao lâu sau, Tiêu Viêm đã trở về Tinh Vận Các. Nhìn thấy anh ấy, một vài vị trưởng lão bất ngờ. Ngay lập tức, họ không người nói: "Thiếu các chủ." Nghe thế, Tiêu Viêm được gật đầu. Cùng lúc này, một đạo thân ảnh cũng từ đâu đi tới nói: "Cuối cùng đã trở về rồi sao? Chỉ vài năm đã nhảy vọt từ ngũ tinh đấu tôn lên bát tinh đấu tôn, tốt lắm." Nhìn lão sư đang bước đến, Tiêu Viêm vui mừng vô cùng. Ngay lập tức, anh ấy liền đi về phía Dược lão, hai thầy trò vừa đi vừa trò chuyện. Không thấy bạn bè của mình đâu, anh ấy liền hỏi: "Lão sư, mấy người tiểu y tiên còn chưa về sao?" Một năm trước, Dương Minh Tông đột nhiên chinh phạt bốn phía, trong đó có rất đông đảo đám người hồn địa góp sức. Vì vậy, bọn chúng đã thắng lợi rất nhiều. Viêm Minh cũng gặp phải nguy hiểm, ta đã để mọi người trở về đế quốc gia mà ứng cứu. Xem ra, con bắt buộc phải về Viêm Minh một chuyến. Lần này đi, ta sẽ phái một số trưởng lão có thực lực ngũ tinh đấu tôn trở lên đi theo con, còn ta sẽ tọa trấn ở đây, tránh trúng kế điệu hổ ly sơn. Lão sư, đây là thiệp mời dự dược điển của dược tộc, bọn họ nhờ con chuyển nó cho người. Việc này để sau đã, cứ phải xây dựng không gian trùng động trước rồi tính. Nói rồi, Dược lão cầm ngọc bài kia mà đôi tay không khỏi run nhẹ. Sau đó, ông liền rời đi, để lại Tiêu Viêm đứng đình trệ, ánh mắt nhìn về phía xa xăm. Bất chi bất giác, anh ấy nhớ đến đại ca nhị ca và Mỹ Độ Toa, cũng không biết bọn họ giờ đang sống thế nào. Nghĩ đến đây, trong lòng Tiêu Viêm không khỏi nảy lên một cảm xúc đặc biệt. Và liệu rằng tiếp theo, tập 157 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!